Build PC năm 2026 đừng phí tiền vào mấy thứ này. RAM bớt cao, RAM bớt 6000 hay 7200 nghe rất ngon, nhưng vào game thực tế, FPS chính rất ít, tiền đó nâng GPU còn đáng hơn. 32GB RAM. Nếu bạn chỉ chơi eSports, lướt web dùng cơ bản, 16GB là đủ rồi. RGB đầy máy, đẹp đấy, nhưng không tăng hiệu năng. Bạn đang trả tiền cho ánh sáng, không phải FPS. SSD Gen 5, rất nhanh trên lý thuyết, nhưng load game gần như không khác Gen 4. Nói thẳng ra, đừng build máy cho đắt, hãy build cho đáng. Bạn thấy thứ nào phí tiền nhất? Comment thử xem.